Em, cứu mạng. Ai đó cứu ba mẹ con tôi với. Theo cách mà Ni Trì Trì đăng trên báo. Đi tìm tên cha tôi đó. Không ngờ suýt chút nữa thì bay màu. Đúng vậy, hôm nay tôi không chỉ ở đây, mà sau này cũng sẽ luôn ở đây. Bây giờ tôi chính là đội trưởng của họ. Mọi người có thấy bất ngờ không? Có thấy ngạc nhiên không nào? Nề tình chúng ta là người quen cũ. Tôi sẽ cho các người một cơ hội để thú nhận. Các người nên biết đường mà nắm bắt cho tốt vào. Nếu không, thủ đoạn của tôi thế nào các người thừa biết rồi đấy. Cô đang nói gì vậy? Tôi không biết, thật sự không biết mà. Vậy thì chịu rồi, hết cách. Tôi vốn muốn dùng sức mạnh của ngôn từ để cảm hóa. Nhưng nếu các người không cảm nhận được sự thú vị đó, thì hãy cảm nhận sự tinh tế của hành động nhé. Ni Trì Trì từ từ đứng dậy khỏi ghế, từng bước một tiến lại gần. Tôi nhớ các người có loại sâu đục xương đúng không? Để cho bọn họ nếm thử vài con xem sao. Các người định làm gì? Thì tiếp đón các người chứ làm gì? Đây là loại sâu gì vậy? Chúng sẽ chui vào cơ thể các người, luồn lách vào tận trái tim. Không để các người đang suốt ngay đâu, mà sẽ gặm nhấm trái tim các người từng chút một, khiến các người sống không được, mà muốn ra đi cũng không xong. Thế sao hả? So với mấy cái thí nghiệm của các người, thì cách của chúng tôi thanh tao hơn nhiều đúng không? Mấy người nhìn Ni Trì Trì với gương mặt như thiên thần, nhưng tâm can như ác quỷ mà gào thét. Không, cô không được làm thế. Không được. Tôi có thể làm bất cứ điều gì trên địa bàn của mình. Đến cả một con kiến cũng thuộc quyền sở hữu của chúng tôi. Huống hồ là những loại chuột cống hôi hám như các người. Chúng tôi có toàn quyền và đủ năng lực để xử lý các người. Ra tay đi, rõ thưa đội trưởng. Trời ơi, Ni Trì Trì nhìn bọn chúng đau đớn lăn lộn trên đất. Dường như cảm thấy vẫn chưa đủ. Cô liếc mắt ra hiệu cho Miêu Miêu. Ám chỉ cậu ta hãy tăng thêm cường độ. Làm ơn đừng hành hạ chúng tôi nữa. Không được đâu nha. Các người là mồi nhử mà chúng tôi đã cất công bắt được. Trước khi câu được con cá lớn mà chúng tôi muốn, thì các người chưa được phép bay màu đâu. Tiếp tục đi. Đau quá, thật sự quá đau rồi. Cầu xin cô hãy xử lý tôi đi. Được thôi, nhưng hãy khai ra danh sách chi tiết người của các người. Nếu không, nỗi đau này các người không chỉ phải chịu đựng ngày đêm, mà còn được trải nghiệm thêm những thứ khác nữa đấy. Tiểu Miêu Miêu của tôi còn nhiều bé cưng lắm nha. Đừng mà, tôi sẽ nói hết. Dừng lại đi. Ám ảnh, lấy giấy bút cho bọn chúng viết. Bắt bọn chúng viết riêng ra. Nếu phát hiện có điểm nào không khớp, thì hãy để tất cả nếm lại. Cảm giác bị cổ trùng gặm nhấm một lần nữa. Ám ảnh lạnh lùng cầm giấy bút lên, xách một tên đi chỗ khác. Nhưng trong lòng thầm nể sợ Ni Trì Trì thêm vài phần. Tự dặn lòng sau này tuyệt đối không được chọc vào cô ấy. Mười mấy phút trôi qua, mấy người họ đều cầm một tờ giấy quay lại. Ni Trì Trì không nhận cũng chẳng thèm xem. Miêu Miêu, anh xem đi, xem có bao nhiêu chỗ khác nhau. Mấy cái tên đầu tiên đều giống nhau hết. Chỉ có trong danh sách của hai tên nhẫn giả kia là có thêm một cái tên nữa. Tôi nghĩ có lẽ ba tên kia cấp bậc chưa đủ, nên không được phép tiếp cận người này đâu. Đã là khách quý phương xa, thì tất nhiên phải được tiếp đón riêng biệt rồi. Mang hai tên nhẫn giả đó tới đây. Hai tên bị ám ảnh và Trung đại lực xách tới. Khi nhìn thấy nụ cười của Ni Trì Trì, gương mặt bọn chúng lộ rõ vẻ tuyệt vọng như người đã khuất. Những gì cần khai chúng tôi đã khai hết rồi, tuyệt đối không giấu giếm điều gì cả. Cô muốn xử lý hay làm gì tùy ý, chỉ xin cô hãy cho chúng tôi một sự giải thoát nhanh chóng. Chúng tôi chỉ biết bấy nhiêu đó thôi. Dù cô có để sâu bọ ăn thịt chúng tôi, thì chúng tôi cũng chẳng còn gì để khai thêm nữa. Nhưng dù cô có khiến chúng tôi phải khuất phục, thì người đó các người cũng không bao giờ bắt được đâu. Các người định sẵn là sẽ thất bại rồi. Đó là chuyện của chúng tôi. Anh không cần phải bận tâm lo lắng đâu. Bây giờ các người có thể yên tâm mà ra đi rồi. Yên tâm đi, họ sẽ không để các người phải đợi lâu đâu. Mang đi, giao danh sách này cho tổ trưởng. Cô không đi gặp tổ trưởng sao? Không đi đâu, tôi đã hứa với em trai là sẽ về nhà sớm rồi. Và lại danh sách đã đưa cho các anh hết rồi. Nếu như việc này còn cần tôi ra tay, thì các anh nên về quê làm ruộng đi là vừa. Đi đây. Đội trưởng của chúng ta đúng là phóng khoáng thật đấy. Còn thong dong hơn cả một thầy tu như tôi nữa. Không biết cô ấy luyện tập kiểu gì nhỉ? Lần sau gặp nhất định tôi phải học hỏi mới được. Đôi khi tôi thực sự cảm thấy cô ấy không phải 16 tuổi, mà phải là 36 tuổi mới đúng. Cô ấy quá đỗi điềm tĩnh, cứ như thể đã trải qua rất nhiều chuyện vậy. Mê mông, anh nương. Mọi người đừng ra đi nhé. Em sẽ đưa mọi người về nhà ngay đây. Chúng ta không tìm trà nữa, được không? Cứu mạng, ai cứu chúng tôi với? Ni Trì Trì đang đạp xe, thì nghe thấy tiếng kêu cứu tuyệt vọng thoang thoảng đâu đây. Lập tức bóp phanh lại, dừng xe hẳn rồi bước tới. Thấy ba người gầy gò ốm yếu đến mức không ra hình người. Trong đó có hai người đã hôn mê, chỉ còn một đứa trẻ đang kêu cứu với giọng khản đặc. Khi nhìn thấy Ni Trì Trì xuất hiện, trong mắt cậu bé bùng lên tia hy vọng. Làm ơn cứu chúng tôi với, chúng tôi có tiền mà. Vừa nói cậu bé vừa lôi trong túi ra mấy đồng tiền lẻ nhăn nhúm. Ni Trì Trì không nói gì, nhảy xuống, mỗi tay xách một người. Tôi đưa họ lên trước đã, em đợi một chút nhé. Cảm ơn chị. Ni Trì Trì lấy đà nhảy vọt lên trên, đặt hai người xuống, lại nhảy xuống đưa nốt người còn lại lên. Em ôm lấy mẹ ngồi ở phía sau, còn anh trai em thì ngồi phía trước. Chị đưa mọi người đến bệnh viện, em có trụ được không? Được ạ, ngồi chắc vào, chị phải tăng tốc đây. Vâng. Trên đường đi cô lao đi như gió. Quãng đường bình thường mất 20 phút, mà cô đạp chỉ mất đúng 10 phút. Vừa đến cổng đã bắt đầu gọi lớn. Bác sĩ ơi, mau cứu người. Có chuyện gì vậy?
Họ bị thương rồi, hôn mê hết rồi. Được rồi, mau đẩy vào trong. Ni Chỉ Chỉ vốn định rời đi, nhưng nhìn bộ quần áo vá chẳng vá đục của ba người bọn họ, cô thở dài một tiếng, nghĩ bụng cứu người thì cứu cho chót nên cô đi thẳng vào bệnh viên. Bệnh nhân bị vật nặng đánh trúng đầu, chân cũng bị tác động vật lý gãy luôn rồi, mau đưa vào phòng phẫu thuật. Người nhà đi đóng viện phí đi, chị sẽ ứng trước cho. Sau này các em kiếm được tiền rồi trả lại chị sau cũng được. Cảm ơn chị nhiều lắm. Tiền chị đóng xong rồi, một mình em lo được chứ? Dạ được, cảm ơn chị. Tiền này chúng em nhất định sẽ trả lại ạ. Ân nhân ơi, chị có thể cho em biết tên và địa chỉ của chị không? Chúng em cần biết để sau này còn trả tiền ạ. Chị tên là Ni Chùy Chùy, sống ở khu gia đình quân đội. Chị nói chị là Ni Chùy Chùy sao? Có phải là Ni Chùy Chùy hay viết bài trên báo không ạ? Cậu bé lấy trong túi ra một tờ báo được gấp, rất ngay ngắn và sạch sẽ, đưa cho Ni Chùy Chùy xem. Chị xem này, chính là người này, Ni Chùy Chùy. Nhìn thấy tiêu đề Tiểu Ni dạy bạn cách trị gã tôi trên bài báo, cô có chút ngạc nhiên, không ngờ tiện tay cứu người mà lại có duyên nợ như thế này. Đúng là chị đây, cảm ơn em. Chúng em chính là vì đọc được bài viết của chị mới dám trốn ra đây. Dù chúng em chưa thành công, nhưng ít nhất mẹ em vẫn còn sống. Nếu không có chị giúp đỡ, thì lần này chắc cả nhà em đã bay màu từ lâu rồi. Mọi người bị cha của các em dạy dỗ thế này sao? Có cần chị giúp báo công an không? Chính là ông ta làm, nhưng báo công an cũng vô ích thôi. Không có tác dụng đâu, vì ông ta chính là công an mà. Hơn nữa lúc đó cũng chẳng có ai nhìn thấy cả. Chị là người tốt, em không thể làm liên lụy đến chị được. Công an ư? Ni Chùy Chùy linh cảm có gì đó không ổn. Em hãy kể lại toàn bộ quá trình sau khi gặp mặt, thật chi tiết cho chị nghe xem nào. Biết đâu chị có thể giúp được gì đó cho em. Yên tâm đi, cha chị là đoàn trưởng quân đội đấy, không sợ ông ta đâu. Liệu cha chị có giúp chị không? Tất nhiên rồi, ở nhà chị là người có tiếng nói nhất. Em cứ nói đi, chị sẽ không gặp chuyện gì đâu. Hơn nữa ngoài chị ra cũng chẳng ai chịu giúp các em đâu. Và lại chính em nói mọi người bị cha mình dạy dỗ ra nông nỗi này. Nếu ông ta biết mọi người vẫn còn sống, chắc chắn ông ta sẽ ra tay lần thứ hai cho xem. Đến lúc đó, chưa chắc chị đã xuất hiện kịp thời để cứu mọi người đâu. Ở nhà chúng em không thể sống nổi nữa. Anh cả đọc được bài viết của chị, nên đã dắt cả nhà đi tìm cha. May mắn là vừa ra khỏi ga tàu đã gặp ngay được cha em. Lúc đầu ông ta không nhận chúng em, bảo rằng chúng em nhận nhầm người rồi. Nhưng mẹ em đã lấy ảnh ra để uy hiếp ông ta, nói rằng nếu không nhận thì sẽ đi tố cáo. Ông ta sợ quá nên đưa chúng em đến một căn nhà. Chúng em chưa kịp nói gì đã bị đánh ngất xỉu. Lúc tỉnh dậy thì thấy mình đã bị trói lại rồi. Ngày nào ông ta cũng dạy dỗ chúng em, mẹ và anh cả vì bảo vệ em mà bị bẻ gãy chân. Hôm qua ông ta phát điên muốn xử lý hết cả lũ. Nhưng giữa chừng có người đến tìm, nên ông ta vội vã chạy ra ngoài. Chúng em thừa cơ ông ta không có nhà liền trốn ra. Nhưng vì vết thương quá nặng, nên không cẩn thận ngã xuống hố. Mẹ và anh cả em lúc đó ngất đi luôn. Chân em cũng bị thương và cũng lịm đi. Lúc tỉnh lại em liền kêu cứu nhưng chẳng thấy ai. Nếu không có chị thì có lẽ bây giờ em cũng sắp mất lịm đi rồi. Cha em tên là gì? Trước đây tên là Giả Đại Trụ, bây giờ đổi thành Giả Nhân Hành. Chị biết rồi. Mấy ngày tới mọi người cứ yên tâm dưỡng thương ở bệnh viên. Ngày mai chị sẽ lại ghé thăm. À đúng rồi, cầm lấy số tiền này đi. Đó thì xuống canteen mà mua cơm ăn. Đợi sau này có tiền rồi trả lại cả thể. Cảm ơn chị, không có gì đâu. Các em rất dũng cảm, cũng đã cho chị thấy được hiệu quả thực tế của bài báo. Chị rất vui, đi đây. Cái người đó tồi tệ quá đi. Đến cả vợ con mình mà cũng ra tay ác thế được. Thật chẳng bằng loài chuột chúng tôi nữa. Đúng là gã tôi, một lát nữa tôi sẽ dắt đám đàn em tới xử lý hắn ta. Hâm ôm. Vợ à, vợ ơi, đừng có động chân động tay mà. Chị dâu của mẹ kế thừa lúc con bé không có nhà, lại muốn bắt nạt em trai của nó kia. Bình thường chúng ta có thể dạy dỗ người khác hoặc phóng hỏa, nhưng cái tên này thì thôi bỏ đi, dơ giấy hết cả bộ đồ chơi. Ni Chùy Chùy nghe câu trả lời hời hợt của nó thì khẽ day day ấn đường. Vốn dĩ cô còn định phải nó đi làm nhiệm vụ, nhưng xem ra là không ổn rồi. Lỡ như nó thật sự ra tay xử lý người ta thì cô em là mình phải bỏ nó đi mất thôi. Đúng là đồ cặn bã cùng loại. Chị có muốn tôi qua đó cho hắn một trận không? Cho hắn nếm mùi vị khó quên vào đồ ăn ấy. Không được, mấy đứa đừng có quậy phá lung tung. Mau đi theo dõi tên họ già kia cho tôi. Tôi luôn thấy hắn ta có gì đó rất mờ ám. Nhớ canh chừng cho kỹ vào đấy. Nếu có phát hiện gì thì báo ngay cho tôi biết. Cứ yên tâm đi, tôi sẽ triệu tập hết đám đàn em của mình lại, canh chừng hắn ta suốt 24 giờ không rời nửa bước. Đảm bảo lúc hắn ngủ, ngay đầu giường cũng có 2 con chim đứng gác. Ha ha, được rồi, đi đi. Này chủ nhân, tôi có còn là con vật cưng thân thiết nhất của chị nữa không? Sao chị lại phải nó đi mà không phải tôi? Chị thiên vị quá rồi đấy. Không có đâu, cô có nhiệm vụ còn quan trọng hơn nhiều. Lát nữa tôi sẽ nói cho nghe. Bây giờ chúng ta phải mau chóng về nhà thôi. Nếu không em trai tôi sẽ đợi sốt ruột mất. Thực ra Ni Chùy Chùy chẳng có nhiệm vụ nào cho nó cả, nhưng sợ nó làm bậy nên đành mở mắt nói dối vậy. Chị ơi, bao giờ chị mới về? Lúc nào cần về thì chị sẽ về thôi.
Cái thằng danh con này, mày nói năng kiểu gì thế hả? Cái con nhỏ điên khùng kia. Chỉ có mấy người mới coi nó là cái gì đó thôi. Nó còn dám làm chồng ta bị thương, lại còn tống tiền nhà tao nữa. Để xem nó có mạng để lấy tiền mà có mạng để tiêu không. Không được rồi chị tôi như thế. Hừ, thằng nhãi danh này, mày dám đánh tao à? Cha mày không dạy được mày, mẹ mày không dám quản mày. Thì hôm nay bà mợ này sẽ dạy cho mày biết thế nào là gia giáo. Vợ ơi, vợ à, đừng có động thủ mà. Tránh ra, mấy người sợ cái con điên đó. Trừ Tống Thiến Hoa tôi thì không sợ đâu nhé. Ồ, lại có người đến tặng tiền nữa sao? Tốt quá đi mất. Mọi người đúng là hào phóng thật đấy. Bà không sợ tôi thật sao? Chị ơi, chị về rồi. Mụ ta bắt nạt em, còn mắng cả chị nữa. Em đánh mụ ta thì mụ ta lại định đánh em kìa. Chị giúp em xả giận đi. Được thôi. Bà nói bà không sợ tôi đúng không? Đại nha à, mợ em nói sảng đấy mà. Thực ra hôm nay tụi mợ qua đây là để đưa tiền. Đây là 1.000 tệ, cháu đếm lại đi. Nếu không có vấn đề gì thì mợ xin phép đưa bà về nhé. Vẫn là mợ hào phóng nhất. Tiền chắc chắn là đủ rồi. Còn chuyện bà ngoại về nhà thì thôi đi. Mẹ kế của tôi vẫn cần người chăm sóc mà. Bà nội mất rồi, mẹ ruột thì phải chăm con chứ. Cái con nhỏ điên kia, mày lấy tư cách gì mà sai bảo bà ngoại hả? Với lại mày còn dám đòi tiền nữa à? Đã thế còn đòi một lúc tận 2.000 tệ. Mày không sợ tiêu tiền đó rồi bị mắc nghẹn à? Khôn hồn thì trả lại tiền ngay đây. Nếu không thì đừng trách tao không khách khí với mày. Vậy bà cứ thử không khách khí xem nào. Tôi cũng muốn biết bà định làm gì tôi đây. Hiện thể tôi cũng đang thấy thiếu tiền tiêu vặt. Bà mà ra tay trước thì tôi mới có cớ để dạy dỗ bà chứ. Mày im miệng đi cho tao nhờ. Ông quát tôi à? Tôi làm thế này là vì ai hả? Tôi biết bà vì tôi rồi. Nhưng chúng ta không đấu lại con bé đó đâu. Đầu óc nó còn không bình thường nữa. Đến lúc đánh không lại rồi lại phải đền thêm tiền đấy. Nhà mình không chịu nổi thêm đợt nào nữa đâu. Đừng có quậy nữa. Tôi quậy à? Mấy người bị một con nhỏ điên bắt nạt mà không dám hò hé gì. Tôi giúp mấy người xả giận mà ông lại bảo tôi quậy à? Một đứa nhỏ gầy dơ xương thế này mà mấy người sợ cái gì? Mấy người sợ cái gì hả? Đúng, tôi yêu đuổi lắm mà. Hừ. Mau trả tiền lại đây cho tao. Cả số tiền mày lấy từ chỗ cha mày nữa. Đưa hết đây. Cái ngữ con cái như mày cầm nhiều tiền thế làm gì? Đưa đây tao giữ hộ cho. Đợi 1-2 năm nữa, bảo mẹ mày tìm cho một nhà chồng rồi gả quách đi cho xong. Không được, mày dám không nghe lời tao à? Xem ra không dạy dỗ mày vài trận là mày không biết điều rồi. Bà nói đúng đấy. Vợ ơi, không được đâu. Tránh ra một bên. Ni chỉ thong thả lôi dụng cụ đặc biệt từ trong túi ra. À, cái tay của tôi. Cái tay của bà ấy à? Bây giờ bà có 2 lựa chọn. Một là đưa tôi 500 tệ để mua lại cái tay này. Hai là tôi sẽ loại bỏ cái tay này của bà luôn. Bà chọn cái nào? Đúng là mệt mỏi mà. Sao bà cứ thích làm loạn lên thế hả? Đã bảo là không được chọc vào nó rồi. Sao bà mãi không chịu nghe thế hả? Lại 500 tệ nữa. Nhà mình có bao nhiêu tiền để bà phá như thế này hả? Cái tay của tôi chọn một. Chúng tôi đưa tiền ngay đây. Đại nha à, cháu tha cho mợ cháu đi. Mụ ta sai rồi, mợ để mụ ta xin lỗi cháu ngay. Con đứng ngây ra đó làm gì? Mau xin lỗi đi chứ. Xin lỗi, tôi sai rồi. Là tại tôi ăn nói không suy nghĩ. Cháu làm ơn tha cho tôi lần này đi mà. Ồ, tiền trao cháo múc, đưa tiền thì trả tay. 500 tệ, tôi không có nhiều thế đâu. Đến cả 500 tệ mà cũng không có à? Thế mà cũng đòi đi thăm thân sao? Sau này không mang theo 1.000 tệ thì đừng có đến nhà tôi. Sau này có rước kiệu mời tôi cũng chẳng thèm đến nữa. Ngô Hồng Lương nhìn sắc mặt của anh trai mình. Biết rằng nếu hôm nay để anh trai phải trả số tiền này thì coi như từ nay cô ta mất luôn chỗ dựa bên nhà ngoại. Để tôi trả cho. Đây không phải tiền của cha cô đâu. Đưa đây nào, Ngô Hồng Lương. Cô ta móc 500 tệ cuối cùng ra đưa cho Ni Trì. Trì à, xem ra năng lực kiếm tiền của cô cũng khá đấy. Sau này lương tháng cứ nộp cho tôi một nửa. Chứ cái kiểu phá gia chi tử như cô thì chịu không thấu. Cô đã gả vào nhà họ Ni chúng tôi rồi thì không thể cứ mãi mang tiền về nhà ngoại như thế được. Tôi là mẹ kế của cô đấy nhé. Biết mà, tôi có bảo cô là con gái tôi đâu nào. Sao tôi lại chọn? Ông đã bao giờ thấy ai có một đứa con gái điên khùng thế này chưa? Bất đức quá mà. Thôi được rồi. Tiền đưa rồi thì mấy người về đi cho rảnh. Nhà tôi không có dư lương thực cho người ngoài ăn đâu. Lần sau muốn ở lại dùng bữa thì nhớ mang theo gạo với thịt thà tới nhé. Thật tình, cũng là người thành phố mà. Chẳng biết lễ nghĩa gì cả. Đến 2 lần mà tiêu mất 2.500 tệ. Đến một ngụm nước cũng chưa được uống. Rốt cuộc là ai không có lễ nghĩa hả? Em gái à, sau này có việc gì thì em cứ gọi điện hoặc về nhà mà nói. Chứ cái chỗ này, tụi anh có chết cũng không dám đến lần nữa đâu. Em tự lo cho bản thân mình đi. Mẹ cứ ở lại đây để bọn con chăm sóc. Chúng con đi trước đây. Bác cả, mợ cả, hoan nghênh thường xuyên ghé chơi nhé. Lần sau không cần mang nhiều tiền thế đâu. Tôi nhất định sẽ bảo mẹ kế chuẩn bị một bàn tiệc đãi mọi người. Ông anh họ Ngô loạng choạng ngã xuống đất. Sau đó lồng cồm bò dậy kéo Tống Thiến Hoa chạy biến đi. Mẹ kế ơi, lương tháng bà phát vào ngày mấy vậy? Cô hỏi cái đó để làm gì? Tất nhiên là hỏi cho kỹ để còn đòi tiền bà chứ làm gì. Chỉ nhớ bà kém quá mà, nên tôi phải để tâm nhắc nhở bà một chút thôi. Mẹ kế à, tôi không phải đang thương lượng với bà đâu nhé. Đã bước chân vào cửa nhà họ Ni thì phải tuân thủ quy tắc của nhà họ Ni này. Mà quy tắc của cái nhà này là do tôi đặt ra. Nếu bà không muốn tuân theo
thì chỉ còn con đường duy nhất là ly hôn với cha tôi thôi. Để tôi đưa mẹ kế đi, bà đúng là con dâu ngoan của nhà họ Ni mà. Đợi đứa bé trong bụng bà lớn thêm chút nữa, tôi sẽ đưa mọi người về quê thắp hương cho ông bà và mẹ tôi. Ở chỗ chúng tôi, chỉ khi được vào mộ tổ, được thắp nhang hóa vàng thì mới được công nhận là con dâu chính thức. Hi hi. Tôi chẳng muốn về cái nơi thôn quê dơ giày đó đâu. Bà ngoại ơi, tôi đói rồi, tôi đi nấu cơm đây. Những người trong danh sách đều đã bị bắt hết rồi. Vẫn chưa tiến hành thẩm vấn. Đội trưởng, cô có muốn cùng tham gia không? Được thôi, chào các vị khách không mời mà đến. Tôi là người tiếp đón các người. Các người muốn chủ động thú nhận, hay là để chúng tôi tiếp đón tử tế một phen rồi mới khai đây? Khai ra đi nào. Mặc dù giữa chúng ta có mối thù sâu như nước đỏ, nhưng tôi là người rất rộng lượng. Nếu các người thành khẩn khai báo, tôi sẽ không chấp nhận hành vi vô lễ của các người khi tự tiện xông vào đây nữa. Các người thấy thế nào? Chúng tôi không hiểu cô đang nói gì cả. Chúng tôi là người ở đây mà. Đời đời kiếp kiếp đều sống ở đây. Chẳng có kẻ đột nhập nào cả. Ngược lại, cô là quân nhân mà lại bắt người vô duyên vô cớ. Mau thả chúng tôi ra ngay. Anh họ tôi là phóng viên đấy nhé. Tôi sẽ để anh ấy viết bài về việc cô vô duyên vô cớ giam giữ chúng tôi trái phép, để cho cả thiên hạ này đều biết bộ mặt thật của các người. Tôi còn nghe thấy hắn ta nói về cô. Nói tôi là đồ cặn bã gì sao? Hắn nói cô là một món đồ chơi sắc bén đấy, có thể tận dụng được đôi chút. Anh họ anh là phóng viên sao? Chẳng lẽ là cái tên đó à? Vậy thì anh không cần phải tìm hắn nữa đâu. Hắn ta ấy á, đã được mời đi uống trà từ lâu rồi, nên anh đã là em họ của hắn, thì anh chắc chắn cũng chẳng trong sạch gì đâu. Cuối cùng, dựa trên nguyên tắc nhân đạo, tôi hỏi lại một lần nữa, anh muốn chủ động khai báo hay để chúng tôi cưỡng chế khai báo đây? Tôi không tin, tin hay không là việc của anh thôi. Để tôi làm anh tuyệt vọng hẳn luôn nhé. Thân phận của anh là do chính đồng bọn của anh khai ra đấy. Hắn ta còn là một nhẫn giả chuyên nghiệp cơ mà. Vậy nên anh vẫn định tiếp tục tự lừa mình dối người sao? Tôi sẽ khai. Tốt lắm. Miêu Miêu, ghi chép lại cho kỹ vào. Dạ rõ, tên là Ngô Thể Thâm. Xem ra anh rất thích nơi này của chúng tôi đấy nhỉ. Đến mức quên luôn cả tên thật của mình rồi. Chúng tôi rất bao dung mà. Nếu anh thành tâm gia nhập, chúng tôi cũng sẽ không từ chối đâu. Nhiệm vụ của thứ nhất lang là tìm ra kho báu cất giấu trước khi rút đi, đồng thời lợi dụng cơ hội để gây ra hỗn loạn, khiến nhiều người có ác cảm với cấp trên hơn. Tốt nhất là dấy lên một cuộc bạo loạn nữa. Như vậy chúng tôi sẽ có lý do để phát động viện trợ nhân đạo. Các người gọi hành động xâm lược là viện trợ sao? Đúng là đồ giả nhân giả nghĩa, đạo đức giả hết chỗ nói mà. Đồng bọn gồm nhẫn giả số 1 và nhẫn giả số 2. Chỉ có bấy nhiêu thôi sao? Thế nào, hắn ta khai hết rồi chứ? Khai rồi, khai rất rõ ràng và chi tiết luôn ạ. Đúng là vẫn phải nhờ đến đội trưởng ra tay. Cô ấy chỉ cần đứng đó thôi, mà chẳng cần nói gì nhiều, người ta đã khai vanh vách rồi. Đây là lần đầu tiên tôi thấy một cuộc thẩm vấn nhẹ nhàng thế này. Cảm giác còn sảng khoái hơn cả uống nước lạnh nữa. Vậy sao? Hi hi. Xem ra dì nhỏ đúng là ngôi sao may mắn của tổ đặc biệt chúng ta rồi. Từ lúc cô đến đây, đặc vụ cứ bị tóm hết tốp này đến tốp khác. Họ đã khai ra những ai rồi? Tôi sẽ gọi điện cho thầy ngay, để họ phụ trách việc tóm người. Không cần đâu, tôi vừa mới đối chiếu xong. Trong số những người hắn khai ra, hầu hết đều là những kẻ chúng ta đã xử lý xong rồi. Theo như tình hình này, đám đặc vụ bên mình đã bị nhổ tận gốc rồi. Vậy hả? Nếu thế thì quả thật có thể tạm thời thở phào nhẹ nhõm rồi. Chi Chi à, lần này cô lập công lớn rồi đấy. Lát nữa tôi sẽ báo cáo lên trên. Xin thưởng cho cô nhé. Sao mặt cô lại có biểu cảm đó? Đặc vụ bị tóm hết rồi. Sao trông cô chẳng có vẻ gì là vui vậy? Anh không thấy là quá thuận lợi sao? Mấy kẻ bị tóm trước đó còn chống trả ngoan cố. Nhưng hôm nay tôi mới chỉ đe dọa chút thôi. Còn chưa kịp nhắc nhở mạnh mấy câu, hắn đã khai sạch rồi. Cứ cảm thấy có gì đó sai sai. Đội trưởng, chị đúng là thần hồn nát thần tính quá rồi. Dạo này chị gây ra náo động đâu có nhỏ. Tôi đoán là bọn chúng sợ rồi, không muốn phải chịu đau đớn thể xác, nên vừa thấy chị là cuống cuồng khai hết luôn. Vậy thì càng có vấn đề. Tôi vào tổ đặc nhiệm từ lúc nào? Mới hôm qua mà, nên câu anh nói chúng sợ tôi là không hợp lý rồi. Đám người đó đã bị tóm rồi. Làm sao bọn chúng biết được tôi là ai? Đây chính là một vấn đề rất rõ ràng. Ý đội trưởng là vẫn còn kẻ khác. Thậm chí kẻ này còn ẩn mình sâu hơn, tiếp xúc được nhiều hơn. Con kẻ vừa nãy chỉ là một quả bom khói thôi. Không chỉ Ngũ Thể Thâm khai báo dứt khoát như vậy, mà có lẽ là để kết thúc chuyện này nhanh hơn, từ đó bảo vệ những kẻ còn lại. Nếu chúng ta tin rằng không còn đặc vụ nữa, thì bước tiếp theo nhiệm vụ của chúng sẽ càng trơn tru hơn. Rất có khả năng, nếu không hắn đã chẳng khai báo nhanh gọn thế. Mà những kẻ hắn khai ra lại vừa khéo là những người đã bị tóm rồi. Chắc chắn chúng đã biết trước ai bị tóm, và ai thì chưa. Tiếp tục thẩm vấn đi, nhất định phải cậy miệng chúng ra. Không ổn rồi tổ trưởng, đội trưởng. Tôi và thư sinh đưa người đến nhẫn giả số 1. Thấy Ngũ Thể Thâm nghe hắn khai được một lúc, hắn đã dùng răng cắn đứt cổ họng người ta rồi. Cái gì? Các cậu làm việc kiểu gì vậy? Người sao rồi? Đạo sĩ đang cứu người, nhưng vết thương hơi nặng. Anh ấy không chắc chắn nên bảo tôi gọi mọi người qua đó. Đi thôi.
Để tôi, nói xong tôi liền nhanh tay cầm lấy cây kim châm lớn. Trong lúc mọi người còn chưa kịp phản ứng, tôi đã châm sệt sệt mấy phát. Đến khi họ định thần lại thì xi dâu đã ngừng chảy. Đội trưởng, chị cũng biết y thuật sao? Biết sơ sơ thôi, trong bệnh viện tâm thần thì hạng người nào chẳng có. Tôi lại có quá nhiều thời gian rảnh. Không học thì còn biết làm gì? Chị thế này mà bảo là biết sơ sơ à? Nếu ông khai ra kẻ đứng sau thực sự, tôi có thể cân nhắc cứu ông một mạng. Khạch, khạch. Tiểu Miêu Miêu, đưa giấy bút cho hắn. Rõ, Ngũ Thể Thâm đón lấy. Run rẩy viết, không còn ai khác nữa đâu. Tôi chính là kẻ cầm đầu cao nhất. Làm ơn hãy cứu tôi với. Tôi có thể nói cho cô vị trí kho báu. Tôi biết ông không phải kẻ đó. Nếu muốn sống thì tốt nhất nên khai thật đi. Những gì tôi nói đều là thật. Đã cứng đầu như vậy thì đi xa ra mà gặp Thượng Đế đi. Không được, tôi là tù binh. Các người phải cứu tôi. Ai mà biết được chứ. Ha ha. Hẹo rồi, bay màu rồi. Y thuật của tôi không giỏi lắm. Không bay màu thì cũng đi hỏa táng thôi. Chúng tôi am hiểu ý lý. Sau này chuyện chữa bệnh cứu người cứ giao cho tôi đi. Cái nào thật sự không chữa được mới giao cho chị làm thí nghiệm. Vậy rốt cuộc là còn kẻ khác hay không? Tôi thấy là có. Đem người đi xử lý, chôn cất đi, ra ngoài rồi nói. Dù sao thì nếu có thật, những kẻ còn lại hoặc là không biết, hoặc là sẽ không nói. Cứ tìm thêm manh mối đi. Xem ra mọi chuyện lại rơi vào bế tắc rồi. Nhưng chuyện này chúng ta không cần quản nữa. Lát nữa tôi sẽ gọi cho thầy để ông ấy cử người tiếp quản. Chúng ta chủ yếu vẫn là đối phó với các tình huống đặc biệt. Trong rừng rậm phía nam có một nhóm đồng chí đã ra đi mãi mãi. Những người vào tìm kiếm cũng biệt vô âm tín. Cấp trên cho rằng có thể đã gặp phải hiện tượng siêu nhiên, nên bảo chúng ta cử người đi hỗ trợ. Chì chì, cô dẫn theo đạo sĩ đi một chuyến nhé. Cuối cùng cũng đến lượt đạo sĩ này ra tay rồi. Đa thế còn được đi cùng đội trưởng nữa. Đây coi như là lần đầu tiên tôi được đồng hành cùng đội trưởng làm nhiệm vụ nhỉ. Thật sự là vinh hạnh quá đi mà, ha ha ha. Đội trưởng, sắp tới phải chiều cố nhau rồi. Dễ thôi, khi nào xuất phát? Ni Chỉ Trì không hề bài xích việc đi làm nhiệm vụ. Nói thật, cô ấy còn thấy khá hào hứng. Được đi đây đi đó thay vì cứ rú rú một chỗ. Rất hợp với cô ấy. Càng sớm càng tốt, muộn nhất không quá 3 ngày. Các cậu tạm thời chưa có nhiệm vụ thì cứ hỗ trợ bên quân đội. Điều tra kỹ đám đặc vụ và tìm kiếm kho báu đi. Giải tán thôi, đội trưởng à. Tên đạo sĩ thối đó chẳng đáng tin chút nào. Hay là để hòa thượng tôi đi cùng chị? Tôi cũng đi được. Rừng rậm hả? Tôi cũng đi được nè. Nếu lỡ gặp phải thứ gì đó không nên tồn tại thì dị năng hệ lôi của tôi cũng giúp được khối việc đấy. Rừng rậm nhiều rắn rết sâu bọ là phiền phức nhất. Đương nhiên là người như tôi đi thì hợp lý hơn rồi. Đội trưởng hay là chị đi nói với tổ trưởng cho tôi đi cùng với. Không cần đâu, tôi đưa đạo sĩ và đại lễ qua đó là được rồi. Các cậu có nhiệm vụ của các cậu. Sau này thiếu gì cơ hội đi làm nhiệm vụ. Không cần vội lúc này. Xem ra lần này chúng ta không có cơ hội thấy đội trưởng. Trổ tài đại phát thần uy rồi. Đạo sĩ thối, hơi cho anh quá rồi đấy. Nhớ mà căng mắt ra nhìn cho kỹ. Vậy còn kể cho chúng tôi nghe xem đội trưởng đã làm những gì. Anh ta luôn cảm thấy Ni Chỉ Trì giống như một cuốn sách. Nếu không lật sang trang tiếp theo, sẽ chẳng bao giờ biết được trang đó viết những gì. Yên tâm đi, tôi nhất định sẽ nhìn thật rõ ràng tường tận. Đạo sĩ cũng cảm thấy thực lực mà Ni Chỉ Trì thể hiện chưa bằng 1/10 sức mạnh thật sự của cô ấy. Mai xuất phát. Hôm nay thu dọn hành lý đi. 9 giờ sáng mai đúng giờ khởi hành. Không có việc gì thì tôi đi trước đây. Có gì mai nói tiếp. Tên đồng loại cặn bã, tôi về rồi đây, có phát hiện gì không? Tên đồng loại cặn bã, cậu nói đúng rồi đấy. Kẻ giả mạo đó quả nhiên có vấn đề. Hắn đã phát hiện ra đám nhị o bỏ trốn rồi. Giờ đang tính kế đi tìm bọn họ đấy. Ồ, tôi còn nghe hắn nhắc đến cô nữa. Hắn nói gì về tôi? Tên cặn bã đó nói cô là một món đồ chơi sắc bén. Có thể tận dụng được một chút đấy.